Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Thân là con của Tư Bả. Khi tôi đứng bên đường chờ xe buýt như thường lệ, một cơn gió lạnh thổi vào mặt. Lạnh đến nỗi tôi nhanh chóng rút cổ vào cổ áo khoác. Đã là tháng 12 rồi, thời tiết lạnh như vậy, không bình thường lắm. Tôi nhìn lên bầu trời xám xịt. Trong lòng có cảm giác bất an mơ hồ. Tôi mở điện thoại để kiểm tra thời tiết những ngày gần đây. Dự báo thời tiết cho thấy, bắt đầu từ chiều nay, tuyết sẽ rơi liên tục mấy ngày. Nhiệt độ cũng giảm dần. Tôi thở dài, nghĩ rằng người đến Ngưu Mã làm việc lại phải chịu tội rồi. Đến công ty, vừa mới ngồi xuống, ngẩng đầu lên, nhìn thấy bên ngoài nhanh như vậy mà có bông tuyết bay múa khắp nơi. Không biết vì sao, linh cảm không tốt trong lòng lại càng thêm mạnh mẽ. Sau giờ làm việc, tôi đến siêu thị lớn gần nhà tôi nhất. Nghĩ đến việc phải tích trữ thêm vật tư để đề phòng tình huống bất ngờ. Một lát sau, tôi đã mua một giỏ hàng đầy vật tư. Bất ngờ phát ha, siêu thị này còn có dịch vụ giao hàng tận nhà. Du à, sao cháu lại mua nhiều đồ như vậy? Bà Vương, trong nhà không còn đồ ăn nữa. Tranh thủ một lần mua nhiều một chút, thực ra tôi không muốn nói chuyện với người khác. Thà đi thêm 2 bước về nhà. Sau khi về đến nhà, tôi đã thu dọn đơn giản những thứ mà tôi đã mua về. Lại kiểm tra lại số lương thực còn lại trong nhà trước đó. Nhìn tủ lạnh đầy ắp. Tôi nghĩ nếu tôi không ra ngoài trong 1 hoặc 2 tháng, những thứ này cũng đủ cho một mình tôi ăn. Đột nhiên một ý nghĩ nảy ra trong đầu tôi. Lại đến siêu thị lớn đó. Lần này tôi không mua thức ăn nào khác, mà là mang theo 2 thùng nước khoáng. Nghĩ đến trong nhà vẫn còn 2 thùng nước đóng chai, trong thời gian ngắn sẽ không thiếu nước. Sau khi về đến nhà, tôi đã gọi điện thoại cho bố mẹ. Ba mẹ, ở quê có lạnh không? Du, bây giờ đã vào lạnh rồi. Đã đến âm 20 độ rồi. Nhưng may mắn là trong nhà có lò sưởi, đốt lên cũng rất ấm. Con phải tự chăm sóc bản thân thật tốt. Vâng. Sau khi cúp điện thoại, trái tim tôi yên tâm hơn rất nhiều. Vừa ngẩng đầu lên, cảnh tượng trước mắt khiến tôi sợ hãi. Vừa mới trở về không lâu, tuyết rơi càng lớn. Nhìn từ xa, một màu xám xịt, tôi lại bắt đầu lo lắng rồi. Mấy ngày trôi qua, tuyết vẫn chưa ngừng. Ngày càng có nhiều người cảm thấy bất an, đi đến siêu thị điên cuồng mua sắm. Mấy ngày nay, ngoại trừ mỗi ngày tôi đều đến siêu thị mua một giỏ hàng lớn đầy hàng hóa, thì còn đến cửa hàng đồ dùng ngoài trời mua rất nhiều đồ dùng giữ ấm. Tôi như con kiến chuyển nhà. Mỗi ngày chuyển một ít đồ về nhà, từ từ tích tiểu thành đại. Tính đến hôm nay, tuyết đã rơi liên tục cả tuần rồi. Mặc dù không lớn, nhưng không có dấu hiệu dừng lại. Nhiệt độ đã giảm tới âm 30 độ. Cuối cùng chính phủ đưa ra thông báo. Trường học đóng cửa, tất cả các ngành ngoại trừ các ngành duy trì sinh kế của người dân, cố gắng đừng ra ngoài. Ngày hôm sau, công ty Ngưu Mã mới đưa ra thông báo. Từ ngày mai làm việc tại nhà. Công ty cũng cung cấp cho tất cả nhân viên phát một túi gạo 20 cân, 10 kg gạo kê, 10 cân bột mì, một thùng dầu ăn 5 lít. Mặc dù trong thời bình những thứ này không đáng bao nhiêu tiền, nhưng trong trường hợp siêu thị không thể chen vào được, những vật tư này có thể là cọng rơm cứu mạng. Bởi vì mọi thứ quá nặng, tôi thực sự không thể mang nó trở về được, lại không gọi được xe. Vậy là lãnh đạo công ty để Mao Bất Phàm thuận đường với tôi, đưa tôi về. Mao Bất Phàm bằng tuổi tôi, 26 tuổi, năm trước cùng tôi gia nhập công ty. Tôi thường không nói chuyện nhiều với anh ấy. Nếu nói là người quen cũng không phải. Mao Bất Phàm cũng là một người ít nói. Hai chúng tôi cùng nhau ngồi trên xe. Trên đường đi cũng không có gì để nói. Xuống dưới nhà, Mao Bất Phàm giúp tôi chuyển đồ đến cửa. Ngay lúc này, cặp đôi trên tầng 16, vẻ mặt chán nản đi tới. Họ thấy ở trước nhà tôi đặt nhiều thứ như vậy, đột nhiên mắt sáng lên. Du, cô thật may mắn, lấy được nhiều thứ như vậy. Hai vợ chồng tôi đi siêu thị một chuyến, không ai chen vào được, lại trở về tay không. Chồng cô ấy đang bận ở bên cạnh phối hợp nói. Đúng vậy, tôi chưa bao giờ thấy siêu thị đông đúc như vậy. Nhưng mà ở nhà tôi còn có 3 đứa con. Nếu không mua được thức ăn thì sao? Tôi lập tức hiểu họ có ý gì. Không đợi họ nói tiếp, tôi chuyển những vật tư đó về phía sau lưng. Lúc này Mao Bất Phàm mở miệng nói. Tối nay tôi lại đến siêu thị thử xem có thể mua thêm đồ không. Nhà chúng ta nên dự trữ thêm một ít thức ăn. Tôi hiểu Mao Bất Phàm có ý gì. Anh ấy đang giúp tôi tạo ảo giác cho những người hàng xóm này rằng tôi không phải sống một mình cô đơn, tôi có bạn trai. Và bạn trai này của tôi sẽ sống cùng tôi trong tương lai.
Mao Bất Phàm đưa tôi về nhà. Đang chuẩn bị rời đi, tôi đã ngăn anh ấy lại. Hiện tại, anh có thể đừng đi không? Ngồi ở đây một lát. Tôi sợ có người đến lấy thức ăn. Được. Thật ra Mao Bất Phàm cũng nghĩ đến rồi. Chỉ nói là nếu tôi không mở miệng, anh ấy ngại chủ động đề cập đến. Dù sao đi nữa, anh ấy cũng là một người đàn ông. Sợ tôi nghĩ anh ấy có ý đồ xấu. Hơn nửa tiếng sau, tôi đi vào phòng khách. Nhìn thấy Mao Bất Phàm không ngừng xem điện thoại di động. Lúc này đã là 7 giờ tối. Trời đã tối rồi. Chắc anh ấy cũng vội về nhà rồi. Thật ngại quá, tôi lên tiếng gọi. Mao Bất Phàm, thật xin lỗi vì đã làm chậm trễ thời gian của anh. Anh nhanh trở về nhà đi. Hôm nay thật sự cảm ơn anh rất nhiều. Mao Bất Phàm đứng dậy chuẩn bị rời đi. Vừa ngẩng đầu lên, lông mày vô thức nhăn lại. Tôi nhìn qua, bão tuyết càng ngày càng lớn. Bông tuyết rơi như lồng ngỗng, rơi xuống từng mảng lớn. Mao Bất Phàm không dám trì hoãn thêm nữa, chào tôi một tiếng rồi rời đi. Tôi đứng bên cửa sổ nhìn xuống lầu. Từ góc độ này, vừa vặn có thể nhìn thấy cửa chính của siêu thị gần đó. Mặc dù bây giờ tuyết rất lớn, nhưng có rất nhiều người đứng chen chúc ở cổng siêu thị, nói chung là người chồng người. Tôi mở điện thoại ra xem. Nhiệt độ lúc này đã là âm 35 độ. Và từ khi tôi về nhà cho đến bây giờ vẫn chưa cởi áo lông vũ. Chủ yếu là do bên ngoài quá lạnh. Cho dù là đã trở về cũng không ấm lên được, vẫn luôn mặc như vậy. Đột nhiên, một tiếng vang lớn, trên đường trước tiểu khu có một vụ tai nạn xảy ra. Sau đó là một vài tiếng thắng xe, tông vào mấy chiếc xe liên tiếp. Tôi nhìn kỹ bên cửa sổ. Xe của Mao Bất Phàm cũng ở trong vụ tai nạn. Tôi lập tức gọi cho anh ấy. Anh có sao không? Anh ấy đi ra khỏi xe, giọng nói run lên vì lạnh. Trả lời, tôi không sao. Anh ấy nói dịch vụ chăm sóc khách hàng của bộ phận vận chuyển nói. Hiện tại có tai nạn ở khắp mọi nơi, cảnh sát giao thông không đến được, cần phải chờ đợi. Tôi mở tin tức thực tế. Những gì tôi nhìn thấy là những chiếc kệ trống rỗng của các siêu thị lớn. Hàng hóa trong siêu thị gần như đã được bán hết. Những người bị mắc kẹt bên ngoài đang vật lộn để về nhà. Tuyệt vọng bao phủ toàn mặt. Tôi nghĩ lúc này xe không gọi đến được. Giao thông công cộng bị tê liệt ngoại trừ tàu điện ngầm. Tàu điện ngầm cũng đông khách, không thể chen vào được. Vì vậy, tôi đã gọi điện thoại cho Mao Bất Phàm. Mao Bất Phàm, tạm thời đến nhà tôi đi. Sau này anh có thể đi tàu điện ngầm trở về. Mao Bất Phàm do dự một chút rồi nói, được. Làm phiền cô rồi. Sau một thời gian, Mao Bất Phàm đã trở lại. Lúc này, khuôn mặt của anh ấy đã chuyển sang màu xanh tím như bị đóng băng. Tôi đưa cho anh ấy một cốc nước nóng. Để tôi vào bếp làm cho anh một bát mì nhé. Anh như vậy, nhất định phải ăn chút thức ăn nóng. Anh ấy nhanh chóng cảm ơn. Sau khi anh ấy ăn xong, tôi nhìn anh ấy, nói với anh ấy rằng có lẽ tình hình còn nghiêm trọng hơn tưởng tượng của anh. Ai có thể nghĩ rằng tận thế bão tuyết lại đến. Tôi và đồng nghiệp bị mắc kẹt trong nhà. Sau khi trở về phòng khách, tôi và Mao Bất Phàm gọi điện về nhà để báo bình an. Tình hình ở chỗ bố mẹ tôi cũng tương tự như ở đây. Tuyết rơi cũng rất lớn. Nhưng ngôi nhà ở quê tôi là một tòa nhà nhỏ 3 tầng và có thiết bị sưởi ấm độc lập. Còn có thể đốt kháng sưởi ấm. Nói chuyện một lúc, tôi cúp máy. Nghe thấy tiếng Mao Bất Phàm vẫn đang gọi điện thoại. Bố, con vẫn không thể quay lại được. Mọi người phải cẩn thận. Chú ý giữ ấm. Thằng nhóc kia vẫn chưa tìm cách quay lại để gửi hàng cho chúng tôi à? Muốn chúng ta chốt cổng chốt đói sao? Đồ sói mắt trắng. Tốt nhất là chốt ở ngoài kia đi. Bên kia mắng xong liền hung hăng cúp điện thoại. Mắt Mao Bất Phàm rời khỏi điện thoại di động. Vừa ngẩng đầu lên, trùng hợp nhìn thẳng vào tôi. Tôi lập tức đánh mắt sang nơi khác, giả vờ như không nghe thấy gì. Lúc này đã là 11 giờ tối rồi. Tuyết vẫn chưa có dấu hiệu dừng lại. Tôi nghĩ nếu tuyết cứ rơi như vậy, qua một đêm chắc tầng 1 sẽ bị nhấn chìm. Không chỉ thành phố này, tất cả thành phố trên cả nước gần như đều xuất hiện thời tiết cực lạnh. Thảm họa tuyết này không chỉ xảy ra ở một khu vực, mà toàn bộ bán cầu Bắc, hầu như tất cả đều bị bão tuyết ăn mòn. Đột nhiên, tôi nghĩ đến, thời tiết lạnh như vậy, ống nước rất có thể bị đóng băng, nứt vỡ. Khi tôi mở vòi nước, tôi phát hiện nước vẫn chưa ngừng. Tôi vội vàng lấy đồ dùng trong bếp ra, nhanh chóng hứng nước. Nửa đêm, tôi nằm trên giường nhưng cảm giác càng ngày càng lạnh. Làm thế nào cũng không ngủ được. Tôi nghĩ nhiệt độ trong nhà thấp thế này chỉ có thể chứng minh hệ thống sưởi đã bị tắt. Hơn 4 giờ sáng, tôi không ngủ được nữa. Đến bên ban công, tôi mở WeChat. Tin nhắn trong nhóm chủ nhà tới 99 cộng khiến tôi mở to mắt. Rất nhiều người bị lạnh tỉnh giấc, hỏi bên quản lý tại sao hệ thống sưởi ngừng hoạt động. Quản lý cũng đã phản hồi, vì nhiệt độ quá thấp,
Hệ thống sưởi bị lỗi nghiêm trọng. Chỉ có thể tạm dừng, hiện đang được sửa chữa. Tôi xem tin nhắn ở trong nhóm. Càng ngày càng sợ. Tôi cứ như vậy nhìn chằm chằm vào điện thoại hơn 1 tiếng đồng hồ. Hơn 6 giờ sáng. Mao Bất Phàm tỉnh dậy rồi. Anh tỉnh rồi sao? Mao Bất Phàm gật đầu. Chúng tôi cùng nhau vào phòng khách. Chúng ta không thể tiếp tục như thế này. Cho dù có mặc dày hơn, dưới nhiệt độ này cũng sẽ chớt cóng, phải tìm cách sưởi ấm. Mao Bất Phàm trực tiếp nói. Hiện tại, dụng cụ giữ nhiệt của tôi ở đây chỉ có máy sưởi nhỏ và 2 tấm chăn điện. Nhưng tác dụng của chúng vẫn còn rất nhỏ. Hơn nữa, nói không chừng nhiệt độ sẽ tiếp tục giảm. Lương thực và nước vẫn còn rất nhiều. Ít nhất đủ cho hai chúng ta ăn trong 2 tháng. Tôi chủ động nói ra trước, để Mao Bất Phàm cảm thấy được rằng mình được tin tưởng. Anh ấy mở miệng nói, chúng ta có thể làm một cái bếp lò đơn giản. Tách đồ nội thất ra để đốt. Chắc là có thể cầm được một thời gian. Bếp lò, anh có thể làm được không? Mao Bất Phàm gật đầu. Mặc dù chưa từng làm, nhưng tôi biết nguyên tắc. Hơn nữa sau khi có bếp, không chỉ có thể sưởi ấm, còn có thể nấu nướng, đun nước. Cứ như vậy, anh ấy làm người làm việc chính, tôi làm trợ thủ giúp anh ấy, suốt cả ngày. Mặc dù mệt mỏi, nhưng nó làm cho cơ thể cảm thấy bớt lạnh hơn. Không phải không thể chấp nhận. Buổi tối, cái bếp nhỏ đơn giản đó cuối cùng cũng xong rồi. Tôi nhét chút gỗ của đồ nội thất bị tách ra vào bếp. Từ từ, ngôi nhà nhỏ này cũng ẩm lên. Lúc này điện thoại của Mao Bất Phàm lại đổ chuông. Mao Bất Phàm, cầu xin con mau mang đồ giữ nhiệt và thức ăn về đi. Chúng tôi thực sự không thể cầm cự được nữa. Con thật sự nhẫn tâm nhìn cả nhà chúng ta chết sao? Con quay trở về như thế nào đây? Ra bên ngoài trực tiếp chớt cống sao? Đồ sói mắt trắng. Lúc này còn chỉ nghĩ đến mình. Cho dù mày có chớt cũng phải chớt trên đường giao hàng. Ý bố là, cho dù là có một tia hy vọng nhỏ, con cũng phải mang vật tư về. Cho dù con phải mạo hiểm tính mạng, cho dù chớt cũng không sao. Đều là do mày nợ tao. Tao đã nuôi mày lớn, có công ơn to lớn đối với mày. Mày vĩnh viễn đều không trả hết được. Cho dù mày có chớt vì tao thì cũng là chuyện nên làm. Mao Bất Phàm tắt điện thoại đi. Nội tâm lại rơi vào cuộc đấu tranh đau đớn. Sáng hôm sau, tôi thức dậy từ giấc ngủ. Mở điện thoại để kiểm tra nhiệt độ. Nhiệt độ trong nhà 3 độ. Nhiệt độ ngoài trời âm 55 độ. Tôi thở phào nhẹ nhõm. Cuối cùng cũng không cần phải ở nhiệt độ dưới 0 độ nữa. Trên người tôi vẫn mặc áo lông vũ, nhưng không cảm thấy lạnh. Tôi ra ban công. Tiết bên ngoài đã ngừng rơi rồi. Cuối cùng cũng có ngày nắng xuất hiện. Tất cả những dấu hiệu đó khiến trái tim tôi tràn đầy hy vọng. Tôi đã gọi cho bố mẹ trước. Sau khi xác nhận họ đều bình an, lại mở tin tức thực tế xem ra. Theo số liệu thống kê chính thức, hiện tại số người chết do cực lạnh trên cả nước có hơn 30.000 người. Khu vực bình luận đều đang thúc giục. Tại sao cứu hộ vẫn chưa đến? Tại sao nước nóng vẫn chưa được khôi phục? Tại sao điện cũng ngừng rồi? Khi nào thời tiết quái quỷ này mới kết thúc? Tôi nhìn những dòng bình luận này, lông mày vô thức nhăn lại. Chúng tôi ở đây mặc dù vẫn chưa mất điện, nhưng nhìn vào tình hình ở các khu vực khác, ngày mất điện cũng không xa nữa. Lúc này bên cạnh truyền đến giọng nói của Mao Bất Phàm. Gỗ của chúng ta tối đa chỉ có thể đốt thêm 1 tháng nữa. Nếu thời tiết không thể ấm lên hoặc không thể chờ được cứu hộ đến, tôi sợ sẽ... Một vài tiếng gõ cửa nặng nề truyền đến tai chúng tôi. Là ai đó? Giọng nói của đàn ông khiến hai người bên ngoài sửng sốt, như đã đoán được. Du Du, có ở nhà không? 3 đứa con nhà tôi đều bị bệnh rồi. Xin hỏi các cô có thuốc không? Cô có thể cho chúng tôi mượn một chút không? Tôi đã nghe ra, là hàng xóm ở tầng 16, là cặp đôi mà chúng tôi từng gặp trong thang máy hôm trước. Không có thuốc, các người mau trở về đi. Mao Bất Phàm trực tiếp từ chối. Cầu xin các người, cho chúng tôi ít thuốc đi. 3 đứa trẻ đều bị bệnh rồi. Không chịu nổi nữa. Chúng tôi cũng không có cách nào mới đến cầu xin giúp đỡ. Lúc này ngoài việc tìm hàng xóm, thật sự không có cách nào khác. Hu hu hu. Người phụ nữ khóc lóc cầu xin. Tôi do dự một chút. Trong trường hợp xác định sự bản thân vẫn còn an toàn, tôi sẽ giúp họ lần này. Rốt cuộc đó vẫn là 3 đứa trẻ. Tôi lấy ra một ít thuốc chống viêm và thuốc chống sốt. Đi đến trước cửa. Hai vợ chồng họ nhận thuốc. Nhân tiện, nhìn rõ ràng, trong nhà tôi thực sự có một người đàn ông. Không phải lừa gạt cho qua. Du Du, cảm ơn cô rất nhiều. Nếu cô cần gì thì cứ nói với chúng tôi. Ngoài thức ăn ra, những thứ khác chúng tôi có thể cung cấp. Tạm thời không cần. Tôi nói xong liền quay lại.
Về đến nhà, Mao Bất Phàm luôn không nói một lời. Mao Bất Phàm, có phải anh không tán thành cách làm của tôi không? Mao Bất Phàm lắc đầu. Không có, khi thảm họa vừa mới bắt đầu, biểu hiện quá máu lạnh. Ngược lại càng dễ bị ghi hận. Sau này khi mọi người hết đồ dự trữ và thức ăn, sẽ dễ dàng trở thành mục tiêu của họ. Thực ra nếu anh không ở đây, tôi cũng không dám đưa thuốc cho họ. Bây giờ, để họ nhìn thấy anh, biết tôi không phải là phụ nữ sống một mình, sẽ làm cho họ có chút lo lắng. Những gì cô làm là đúng. Trong trường hợp đảm bảo được an toàn của bản thân, giúp đỡ trong khả năng của mình là sự lựa chọn đúng đắn. Ai có thể nghĩ, tận thế bao tuyết đế, tôi nên làm gì khi sống một mình ở nhà? Thời gian lại trôi qua thêm vài ngày nữa, Mao Bất Phàm mở miệng nói. Bây giờ tuyết bên ngoài không còn rơi nữa. Tôi cũng nên về nhà, dù sao cũng phải đối mặt với người nhà tôi. Tôi rất ngại liền nói. Mao Bất Phàm, xin lỗi vì đã làm chậm trễ thời gian của cậu. Cậu mau về nhà đi. Mấy ngày nay cảm ơn cậu rất nhiều. Sau khi cậu rời đi, tôi cũng không định sống ở đây nữa. Tôi ở một mình cũng sợ. Vậy cô muốn đi đâu? Trở về quê. Bố mẹ tôi đã sống ở đó mấy chục năm rồi. Rất mạnh mẽ. Ngoài ra còn có lò sưởi để sưởi ấm. Sáng hôm sau, tôi đến công ty Ngưu Mã từ chức. Công việc 996 này đã khiến tôi kiệt sức rồi. Tôi mở điện thoại ra, kiểm tra số tiền còn lại trong thẻ ngân hàng trên di động. 30 vạn là đủ để tôi nằm yên một thời gian. Đột nhiên tôi ngẩng đầu nhìn Lê. Bầu trời xám xịt như sắp rơi xuống. Cảm thấy thảm họa sắp đến. Trên đường về nhà, tôi đến một cửa hàng đồ dùng ngoài trời. Mua quần áo chống lạnh dày nhất cho bố mẹ. Giày giữ nhiệt và kính bảo hộ. Lại đi siêu thị. Mua ít đồ ăn. Tôi nghĩ, ở nông thôn không thể mua được những thứ này. Buổi chiều tôi thuê một chiếc xe. Trở về quê. Sau khi về quê, tôi nhận được điện thoại từ Mao Bất Phàm. Du, bạn tôi vừa nói với tôi. 10 ngày nữa sẽ có thời tiết cực lạnh. Nhiệt độ có thể giảm xuống âm 5-10 độ. Nó sẽ kéo dài 3 tháng. Tình hình không tốt. Cô phải chuẩn bị sớm. Tôi nắm chặt điện thoại. Tim đập nhanh hơn. Tin tức có đáng tin cậy không? Mao Bất Phàm thở dài. Bạn tôi là chuyên gia của Cục Khí tượng. Nhóm chuyên gia của họ đã họp nhiều lần để đưa ra phán quyết. Thông tin không thể sai được. Không bao lâu nữa, nhà nước sẽ công bố thông tin chính thức. Bạn tôi muốn tôi từ chức ngay lập tức, dự trữ vật tư và trốn đi. Cô ở quê nhà cũng nên bắt đầu hành động đi. Đúng rồi, thông tin vẫn chưa chính thức công bố. Cô đừng lan truyền ra bên ngoài. Mê mớ, được. Sau khi cúp điện thoại, tôi thầm nghĩ Mao Bất Phàm hẳn là sẽ không nói dối tôi. Sau bữa tối, tôi thông báo thông tin về cực hàn cho bố mẹ tôi biết. Sau khi bố mẹ nghe xong, trên mặt đầy vẻ sốc. Dưới âm 5-10 độ. Làm sao có thể? Bố tôi cau mày. Rõ ràng là không ti. Tôi lấy điện thoại ra, mở tin nhắn Mao Bất Phàm gửi đến. Nhìn thấy những thứ này, biểu cảm của bố mẹ trở nên nghiêm trọng. Du, con nói phải làm gì? Chúng ta sẽ làm gì? Vậy không phải những gì con nói là chuẩn bị thêm một số vật tư sao? Chúng tôi đã sẵn sàng rồi. Thật ra ngay cả khi không có thời tiết cực lạnh, những thứ này cứ để đó, sau này chúng tôi dùng từ từ là được rồi. Phòng bệnh hơn chữa bệnh. Mọi thứ đều cần thiết, sẽ không gây lãng phí. Mấy ngày tới, cả gia đình tôi đều ở trong tình trạng chuẩn bị căng thẳng. Tôi lái xe đến thị trấn để mua 20 tấn than. Trong đó 10 tấn là than tổ ong và 2 tấn củi cắt. Giải quyết vấn đề nhiên liệu, tôi cũng đã mua 100 lít nước khoáng, mỗi thùng 24 bối, để họ lái xe tải đưa thẳng về nhà. Có một cửa hàng ở quận kế bên bán đầy đủ quần áo chống lạnh cho vùng cực lạnh, có thể chịu được thời tiết cực lạnh âm 50 đến 60 độ. Tôi mua cho mỗi người một bộ. Trong khi chúng tôi bận rộn chuẩn bị, bố mẹ còn đặc biệt nhắc nhở hàng xóm trong làng, nói với họ là mùa đông năm nay nhiệt độ sẽ giảm mạnh, giá than tăng cao, để mọi người chuẩn bị thêm than và thức ăn. Chỉ có hàng xóm xung quanh chuẩn bị đủ hàng hóa, chúng tôi mới an toàn. Ở nông thôn không giống như ở thành phố. 3 ngày trước khi cực hàn đến, quốc gia đưa ra dự báo thời tiết giảm nhiệt mạnh. Nhiệt độ sẽ giảm xuống khoảng âm 50 độ. Nhắc nhở cư dân chuẩn bị đồ dùng chống lạnh, thực hiện các biện pháp chống đông lạnh. Tôi mở nhóm Weibo và vòng kết nối bạn bè. Khắp nơi đều là một mảnh than khóc. Trong siêu thị người ta điên cuồng mua sắm. Tất cả các kệ hàng đều trống rỗng. Quần áo chống lạnh, chăn bông, những quần áo dày giữ ấm đã được mua hết ngay từ đầu. Có ai chịu bán quần áo chống lạnh không?
50.000 một cái tôi cũng mua. Nhà ai có dư chăn bông giày muốn bán không? 30.000 tệ một cái, tôi lấy, tôi không mua được thức ăn. Bình thường trong nhà cũng không hay nấu, lần này thảm rồi. Xin mọi người tốt bụng bán lại, một túi gạo 5.000 tệ một túi. Tôi muốn. Sơn Thành không còn mua được than và củi nữa. Tối nay đi đến mỏ ở tỉnh lân cận mua một xe than. Xe gia đình có thể chứa được bao nhiêu là bao nhiêu, 1.000 km qua lại, có ai muốn làm bạn đồng hành cùng nhau không? Có ai biết sau khi thời tiết cực lạnh đến không? Hệ thống sưởi có được cung cấp bình thường không? Nhiệt độ âm 50 độ có bị mất điện không? Miễn là không mất điện. Có điều hòa nhiệt độ. Chắc là không quá lạnh. Tôi rất vui vì đã biết trước. Chuẩn bị trước. Cực lạnh đến đúng như dự báo. Tôi đứng trước cửa sổ, nhìn bầu trời bên ngoài dần dần u ám. Nhẹ nhàng đặt ngón tay lên kính, cảm nhận được cái lạnh thấu xương đúng nghĩa đang xuyên qua cửa sổ. Buổi sáng chỉ mới là âm 10 mấy độ. Bây giờ ngoài trời đã giảm xuống âm 30 độ. Và dự báo thời tiết cho thấy đây chỉ là mới bắt đầu. Du, mau đến xem. Mẹ đưa điện thoại cho tôi xem. Trên màn hình là một thông báo khẩn cấp. Làn sóng lạnh cực độ sắp ập đến. Nhiệt độ dự kỳ sẽ tiếp tục giảm mạnh xuống âm 55 độ trong vài giờ tới. Tất cả cư dân được yêu cầu thực hiện các biện pháp bảo vệ ngay lập tức, đừng ra ngoài để tránh bị tê cóng. Trái tim tôi như ngừng đập. Tôi biết cái lạnh sẽ đến, nhưng không ngờ nó lại đến nhanh như vậy, mãnh liệt như vậy. Trong vòng một ngày, nhiệt độ sẽ giảm mạnh xuống âm 55 độ. Tôi đi đến cửa, đi ra ngoài. Một luồng gió lạnh thấu xương lập tức xông vào mặt. Nó như một con dao cắt trên mặt tôi. Tôi nhíu mắt lại, nhìn bầu trời xa xa, đã biến thành một màu xám trắng. Những đám mây dày đặc treo thấp, như thể nó sẽ bị ép xuống bất cứ lúc nào. Mau đóng cửa lại đi. Bố lo lắng thúc giục tôi. Quay về trong nhà, bên ngoài phát ra tiếng lách cách. Tôi nghĩ trời lại bắt đầu có tuyết. Khi nhiệt độ giảm xuống, nhiệt độ trong nhà cũng bắt đầu giảm xuống. Mặc dù lửa đang cháy, nhưng cái lạnh vẫn thấm vào từ tường và sàn nhà. Tôi bọc chặt áo cotton dày, đi tới bên lò sưởi ngồi xuống, mở camera giám sát điện thoại di động để xem tình hình bên ngoài. Một số cây cối trong làng đã bị gió thổi ngã rồi. Tuyết rơi quá dày, căn bản không nhìn rõ đường. Trong lòng tôi thầm vui mừng vì bản thân đã chuẩn bị trước. Ngay lúc này, đèn đột nhiên nhấp nháy một chút. Ai có thể ngờ rằng khi bão tuyết tận thế đế, tôi nên làm gì ở quê nhà? Đột nhiên đèn nhấp nháy. Trái tim tôi thắt chặt. Nhanh chóng mở điện thoại ra, kiểm tra bảng điều khiển điện của nhà tôi. Tình trạng hoạt động của tấm pin mặt trời hiển thị bình thường, nhưng sản lượng điện đã bắt đầu giảm. Trời lạnh quá, nguồn điện có thể bị ảnh hưởng. Tôi nói với bố mẹ, chúng ta chuyển sang dùng nguồn điện chính trước đã. Nếu lưới điện quốc gia cũng mất phie, thì hãy chuyển sang tấm pin mặt trời. Nhưng vẫn phải sử dụng điện tiết kiệm lại. Thời gian trôi qua từng ngày. Tiếng gió bên ngoài ngày càng lớn, như tiếng gầm của dã thú, làm người ta rùng mình. Tôi bật camera giám sát trên điện thoại. Ngôi làng quen thuộc đã biến thành một thế giới băng tuyết. Một mảnh trắng xóa, hầu như không phân biệt được ranh giới của trời đất. Đêm nay, bố mẹ tôi và tôi ngồi trên kháng sưởi ấm qua đêm. Một đêm trôi qua, trong làng im lặng, chỉ có tiếng gió gào thét bên tai. Ngày hôm sau tôi mở vòng kết nối WeChat của bạn bè, muốn xem tình hình thành phố. Quả nhiên là ở một thành phố lớn không có sự tiếp xúc của con người, tình hình còn tệ hơn. Cực lạnh vừa mới xuống, khắp nơi là tiếng kêu cứu. Sau khi nhiệt độ giảm xuống âm 50 độ, cách mỗi tiếng, trên đường phố đầy người chớt cóng. Cơ thể cứng đờ của những người đó rơi xuống đất. Người trốn trong phòng cũng không tốt đến đâu. Nhiệt độ trong tòa nhà dưới âm 30 độ. Ống nước bị đóng băng, ngừng nước, mất điện, cắt điều hòa, cắt gazi, không có gì để sưởi ấm. Giữ ấm phụ thuộc hoàn toàn vào quần áo. Trong trạng thái này, thiếu lương thực và nước uống, người không chịu được mấy ngày thì bị đông cứng. Dần dần trong vòng bạn bè, rất ít người trong nhóm WeChat nghe thấy tiếng kêu cứu. Tôi đoán hầu hết mọi người có thể đã ra đi. Gia đình tôi an toàn ở quê nhà. 5 tháng yên tĩnh, chỉ là cảnh đẹp như vậy nhanh chóng bị phá vỡ thôi. Tối hôm đó vừa mới ngủ, trong đêm tối yên tĩnh, tôi nghe thấy tiếng mọi người đập đùng đùng ở bên ngoài tường. Bố tôi phản ứng trước. Có người đến, hình như đang đập tường. Chúng tôi lập tức chờ đợi.
Tôi mở camera giám sát đặt bên ngoài tường. Hai người đàn ông trong camera đang mang theo công cụ, đang cố gắng cậy cửa nhà tôi. Họ lớn tiếng kêu gào, mở cửa, lấy tất cả vật tư của các người ra cho chúng tôi. Nếu không tôi sẽ chặt đầu của các người. Bọn cướp rất kiêu ngạo. Bố thì thầm. Nghe giọng nói rất lạ. Không phải người của làng. Người dân trong làng rất lâu trước khi trời lạnh đã được bố mẹ khuyên nên mua rất nhiều than và vật tư. Nhà nào cũng có vật tư. Vì vậy, không cần phải mạo hiểm đi cướp của người khác. Bố mẹ, đó là người xấu đang đến cướp vật tư. Đừng hoảng sợ, bố sớm đã có chuẩn bị rồi. Du Du, con đứng ở phía sau, tránh xa cửa ra. Bố thì thầm với tôi. Tôi gật đầu. Tim đập nhanh cực kỳ. Mặc dù chúng tôi đã chuẩn bị, nhưng khi thực sự đối mặt với bọn cướp, vẫn không thể không lo lắng. Tiếng va chạm ngoài cửa ngày càng dữ dội, bắt đầu có xu hướng không cầm cự nổi nữa. Tên cướp bên ngoài dùng lực đẩy cửa, cố gắng xông vào. Lúc này bố đã đến bên cửa rồi. Ông ấy đột nhiên mở cửa. Ngoài cửa có tiếng hét thảm. Hai tên cướp ngã xuống đất. Trong lòng tôi vẫn còn chút sợ hãi. Chúng ta gia cố lại cửa chút đi, nếu không thì cảm thấy không an toàn. Bố gật đầu. Trong nhà kho còn có mấy tấm gỗ dày. Bố lấy đinh đóng kín lại. Sau khi gia cố cửa xong, không còn bọn cướp đến nữa. Bố mẹ, bên ngoài lại có người đến. Tôi vừa gọi một tiếng. Bố đến xem camera giám sát, cẩn thận quan sát bóng người đó. Hình như là một đứa trẻ. Mẹ kêu lên một tiếng. Gió lạnh quét qua mặt như dao. Nhưng chúng tôi không thể quan tâm đến những điều này. Đi nhanh về phía đứa trẻ. Đó là một cậu bé khoảng 7 tuổi. Cậu bé nhìn thấy chúng tôi thì thở phào nhẹ nhõm, rồi ngất xỉu. Mau đưa đứa bé vào trong. Tôi bế cậu nhóc Lê, nhanh chóng trở về nhà. Quay lại nhà, bố mới nhìn rõ mặt rồi kêu Lê. Là Đào Đào. Tôi biết. Đào Đào là con của Đào gia ở cuối phía nam làng. Năm nay mới 7 tuổi. Một lát sau, Đào Đào cuối cùng cũng tỉnh lại. Cậu bé mở mắt ra, nhìn thấy chúng tôi, trong mắt tràn đầy cảm kích và ủy khuất. Nước mắt dâng đầy trong mắt. Cảm ơn mọi người. Cậu bé nhỏ giọng nói yếu ớt. Đào Đào, sao cháu lại ở ngoài này một mình? Bên ngoài lạnh quá, rất nguy hiểm. Mẹ đau lòng hỏi. Đào Đào cúi đầu xuống, nước mắt chảy dài trên má. Bố mẹ cháu chớt cóng rồi. Cháu không tìm thấy gì để ăn. Ra ngoài thử vận may. Nhà cháu không mua than, chuẩn bị thức ăn sao? Bố nói người trong làng tung tin đồn vô căn cứ. Không thể nghe họ. Không mua, nhà không có nhiều than. Sau khi nhiệt độ giảm mạnh bị đốt hết rồi. Ba mẹ bị lạnh liền đi ngủ rồi, nhưng không bao giờ tỉnh lại nữa. Trong nhà cháu giờ chỉ còn mình cháu sống sót thôi sao? Vâng. Bố mẹ lấy tất cả chăn đắp lên người cháu. Chỉ có mình cháu sống sót. Đào Đào vừa nói vừa khóc nức nở. Tội nghiệp cho cha mẹ trong thiên hạ. Nghe lời cậu bé nói, cả nhà tôi đều im lặng. Cảnh báo sớm của chúng tôi không phải ai cũng tin, cho nên bi kịch khó tránh khỏi. Đừng sợ. Sau này cháu cứ sống với gia đình bà đi. Mẹ nhẹ nhàng an ủi Đào Đào. Đào Đào ngẩng đầu lên, ngạc nhiên hỏi. Thật sự có được không? Tất nhiên là được. Bố dịu dàng vuốt ve đầu Đào Đào. Trong làng còn có bao nhiêu người có tình huống giống như nhà của Đào Đào? Cái này không rõ lắm. Bây giờ tắt điện, tắt mạng, không liên lạc được với người khác. Sau khi thời tiết lạnh giá đế, có lẽ sẽ không có ai ra khỏi nhà. Mẹ an ủi tôi. Cha con đã nói trước với mọi người trong làng, để mọi người mua thêm than và thức ăn. Trong làng nhà nào cũng có củi than. Thức ăn cũng không thiếu. Hơn nữa còn mới thu hoạch vụ hè, vụ thu. Củ cải trắng, khoai tây, những loại rau này trong hầm nhà nào cũng đầy. Cho nên đừng quá lo lắng. Còn nước cũng đừng lo lắng. Ngoại trừ nước máy, nhà nào cũng có giếng nước. Có rất nhiều nước, cũng đủ dùng. Tôi gật đầu. Đúng là nông thôn là như vậy. Đây cũng là nguyên nhân tôi kiên trì về quê tránh cực hà. Thời tiết cực hàn vẫn chưa có dấu hiệu cải thiện. Nhiệt độ tiếp tục dao động khoảng -10 độ.
Không có tình huống bất ngờ xảy ra, chúng tôi căn bản không ra ngoài, phòng trường hợp bị tê cóng. Bình thường gia đình chúng tôi ngồi quanh lò sưởi, đọc sách hoặc là chơi cờ vua, mẹ thì làm đế giày hoặc thêu chữ thập. Dựa vào lửa và hơi ấm của lò sưởi, chúng tôi đã trải qua không biết bao nhiêu đêm dài ngá. Tôi không biết là ngày nào nữa. Đột nhiên bên ngoài phát ra âm thanh của máy bay không người lái. Các đồng chí thôn dân thân mến, mọi người hãy đến cổng càng nhiều càng tốt. Không bỏ cuộc, không bỏ rơi ai. Chúng tôi sẽ đưa mọi người đến nơi an toàn. Giọng nói trên đài phát thanh rất mạnh mẽ. Khoảnh khắc này khiến tôi cảm nhận sâu sắc. Trước bất kỳ thảm họa nào, bất cứ lúc nào, đất nước luôn là hậu phương mạnh mẽ của chúng ta. Đội cứu trợ đến rồi. Tôi nghĩ chúng tôi sẽ rời khỏi đây sao? Tâm trạng của tôi bỗng trở nên phức tạp.